if you sit on the floor, it's still okay or not? Well, on the second floor, as long as you don't have a direct contact from the second floor, it's conduit from the second floor to the earth. Because it's a drain. Whatever you have in physical contact with the earth, no matter how far it is, how tall it is, it still drains. It's conduit. Thưa thầy nói về mình đừng đi trên đất nữa thầy ha. Đất được có sao? Theo mình ngồi thường. Ngoài gió có sao không này? Gió thì không nên ngồi ngoài gió. Ngồi ngoài gió không nào? Gió bị bệnh. Là có một loại ma. The question is, should be sitting exposed to the wind? You should not, because there's a kind of ghost that will ride on the wind to penetrate the system. They cannot enter your system without the aid of the wind. The wind creates a velocity so that it can penetrate your defense system. Tại vì có một cái loại quỷ bệnh mà nó chuyên môn nó đợi gió, nó leo gió, ngồi trèo gió, nó nhập vào người, không có gió nhập vào người. Thành ra ngồi kỳ lắm, kỳ gió, ngồi đừng che đầu, người che đầu dễ bị nhức đầu. Chịu lạnh tí không sao, từ từ nó ấm lại. Sung with great virtues, out of compassion, for the sake of this assembly and all living beings, please turn the wonderful Dharma wheel to teach us how to meet suffering, attain bliss and birth and death, and quickly realize non-birth,
Tassa Budi Samyo Sambuddhosiye. Namo Tathagata Daya Daya Arahade Tan Tambo Datoha. Buddhas and Bodhisattvas, Earth Store Bodhisattva, Shenhua, or Venerable Lectionaries, or Venerable Advisors, and so forth. Chư Phật Bồ Tát, chư Địa Tạng Bồ Tát, thưa Hòa thượng Thiên Hóa, thưa quý sư cô, thưa quý vị trí thức, A Di Đà Phật. The heaven of the multitudes of Brahma, the heaven of the ministers of Brahma, the heaven of the great Brahma Lord, the heaven of lesser light, the heaven of limitless light, the heaven of light sound, the heaven of lesser purity, the heaven of limitless purity, the heaven of universal purity. Phàm chúng, phàm phụ, đại phàm, thiểu quang, vô lượng quang, quang âm, thiểu tịnh, vô lượng tịnh, biến tịnh. So far we talked about the desire realm. The three realms, the desire realm is where we live. Okay? Mình mới giảng qua cái phần dục giới. Dục giới là cái cõi mình đang ở. Cái dục giới nó có cái đặc biệt là cái cõi trời dục giới sướng dễ sợ. The characteristics of the sixth desire heavens is that it's very pleasurable. The gods there, their existence is very, very pleasurable. Thì phải ngược lại cái cõi thế gian mình, cõi trời, cõi người này, mình phải làm việc, mình cực khổ, mình phải có công nhọc, mình mới hưởng thụ được. Còn cái cõi trời của dục giới hưởng thụ suốt ngày suốt đêm. Anh cần làm việc hưởng thụ thôi. Okay. In particular, on the top of desire realm, where the heavenly demons live, they have the best of everything the desire. Những cái cõi thiên ma, cái cõi trời thứ sáu, từ trời thứ sáu của thiên ma ở, là bất cứ những cái dục lạc nào trong thế gian, trong cái cõi dục giới này, là họ đều có được hết. Mình có gì là có được hết. Họ cấp được hết. Okay. Họ biến hóa ra, hoặc họ cấp của mình. So the heavenly demons up there, all the pleasures in our desire realm, they can all have either by transformation themselves, or by stealing it from us. Okay. So whatever you like in this realm, they can have it. That's how great of an existence is. Okay. Thì mà tụi ma, thiên ma, bất cứ gì mình có hưởng thụ được, khoái lạc mình có đây, nó có được hết. Okay. And that's, imagine yourself being in that position. Whatever you can have that's pleasant, you can consider to be pleasant, you can have it. Cái gì mình thấy sung sướng khoái lạc được, mình đều hưởng thụ được. Nếu mà trong cái địa vị như vậy, chỉ bị tu được không? Quý vị cứ chịu ngồi đéo chân không? Xếp bằng không? So if you're in that situation, you think you are willing to cross your legs and endure the leg pains? Leg pains are not pleasant, are not pleasure. Okay, no need for that. Okay, so that's why it is very, very difficult to break out of the desire realm. You live a good life and you build up your blessings until you reach the heavens, okay? And the heavens are so pleasurable that it makes it so difficult for you to
to even consider cultivation. That's what happens is that you go up there and then you enjoy your blessings and then you fall again. You keep on cycling through that. That's see the trap. Cái dục giới nó hay cho đó là mình tu hành khổ sở, mình làm việc thiện, xong mình tạo công đức, mình đủ phước, mình được sinh lên cõi trời. Trên cõi trời càng ngày càng lên cao, cõi trời càng sướng càng hưởng thụ nhiều. Càng hưởng thụ xong á thì sao mà có cái tâm nào mà tu nào lên nữa còn hưởng thụ hết phước rồi rớt xuống mặt, cứ đi là này. This is what happens to us constantly. Okay, you cycle through the six paths. Okay, cái kẹt mà nó lớn như vậy. Vì vậy vào thoát vào cái dục giới là chuyện vĩ đại. Therefore, for us to escape the desire realm, to enter the first dhyana is a big deal. Okay, thoát được cái dục giới để vào cái sơ thiền chuyện lớn không thể tưởng. Okay. When you go to the first dhyana, you reach the form realm. Thoát cái sơ vào cái dục giới, mình thoát vào cái dục giới, vào cái gọi là sắc giới, là cái giới thứ nhì. Okay. So when you reach the form realm, you are apart from desire, coarseness, and scatteredness, whatever. Okay. Vào cái sắc giới mình thoát được cái dục, mình thoát được cái thô, mình thoát được cái tán, cái óc nó tán loạn. Okay? Until that happens, that's what we subject. That's how we function. Our world is based on desire. Our world is coarse, and our world is based on scatteredness. We are scattered. Cái cõi mình sống là cõi này là cõi sống là cõi của dục, chạy theo cái dục vọng của mình cái dục vọng, cái thỏa mãn dục vọng, cái hưởng thụ khoái lạc của dục vọng đó nó thô dễ sợ. Cái chuyện khác nữa là mình tâm mình tán loạn. Okay? But even when you make it to the form realm, you are stuck. The next level is the form. You're stuck in the form. So it's called form cage. You are stuck in a form cage. Mình thoát được cái dục giới một cái, mình vào cái sắc giới một cái, mình kẹt. Phần cái gì? Là cái phần kẹt vào cái sắc. Cái lồng sắc. Okay. This is when you, in Mahayana, you are considered to have samadhi, được đến samadhi. Okay. Cái sắc giới là cái giới đầu tiên, chỗ đầu tiên, cõi đầu tiên mình bắt đầu có định lực. Lúc mình ngồi mình có định lực. Trong cái dục giới mình hoàn toàn không có định lực gì hết. In the desire realm, we don't have any samadhi power. Okay? Unlike the body in the desire realm, the form in the form realm is much purer. Cái dục giới là cái thân thể mình câu nhiễm. Cái thân thể mà trong sắc giới nó thanh tịnh hơn nhiều. Okay? In particular, in the form realm, this is the title. In the form realm, the mind is supple and harmonious. Trong cái sắc giới đó, cái tâm mình đó, nó nhu hòa. It is the analogy of that kind of mindset is like you ride a horse, out on a horse, you let go of the reins, and the horse comes back to the stable by itself. Cái tâm mình giống như ví dụ cái tâm của cái trong sắc giới là giống như là mình cưỡi ngựa ra đi chơi, xong thả con ngựa nó biết đường cũ, nó về tự động nó về. Cái tâm mình như vậy, gọi là nhu hòa. Okay? And when we mention Brahma here, Phạn, meaning Brahma stands for pure, nullified by desire.
And all the 18 heavens in the former realm of pure and void of desire. Tất cả 18 cái cõi trời, tầng trời ở trong cái sắc giới đều không có dục và thanh tịnh. Any questions? Có thắc mắc gì không? Phàm có nghĩa là tình. Phàm là theo chữ tiếng Phạn. Tại vì hồi xưa họ coi là những người Bà La Môn là cái dòng họ Phạn, dòng từ trên trời, gọi là con của trời. Thành cái chữ của họ, cái dòng cái tiếng nói họ là tiếng Phạn. So in the ancient times, in India, the Brahmins are considered the sons of God because they believe they were the offsprings of God. So their language is also God's language, which is a pure language. Okay. Any other questions? Okay. The form realm has 4 levels of samadhi. Cái sắc giới có 4 cái trình độ định khác nhau. Trình độ đầu tiên là sơ thiền, nhị thiền, tam thiền và tứ thiền. Okay, đó là sắc giới. The form realm consists of first dhyana, second, third, and fourth dhyana. The first dhyana has 3 heavens. Cái cõi sơ thiền có ba cái tầng trời khác nhau. Heaven of Great Brahma Lord. Cái tầng trời đầu tiên là Đại Phạn Thiên. Tầng trời thứ nhì á là Phạn Phủ Thiên. The second heaven is heaven of the ministers of Brahma. The third one is heaven of multitudes of Brahma. Cái tầng trời thứ ba là Phạn chúng. Okay. As the name indicate, the heaven of Great Brahma Lord, những cái tên đó, cái ý nghĩa của những cái tên đó, của cái cõi trời này, tầng trời này, Đại Phạn Thiên đó, that heaven is where the God King of the first dhyana heavens resides. This is one of the very influential gods in our world. Cái ông vua của sơ thiền, cõi sơ thiền này, ở cái Đại Phạn Thiên, ông vua sơ thiền là một người rất là có thế lực trong cái cõi này. Okay. He cultivated vigorously, but cultivated blessings only. Okay, and therefore he never certified to any kind of fruition. Upon that, he was reborn in heavens. Ông vua này á, tu rất gắt gao, tu rất là riết ráo, nhưng đều chỉ tu thiên về phước thôi, không có đạt được quả gì hết. Thành ra khi mà chết thì sinh quả này. The key right there, folks, of reaching the first dhyana. Đây là cái yếu tố để đạt được vào sơ thiền. That's what you ought to know. Okay? Tại vì mình biết cái này là tại vì when I was cultivating, I knew, I heard from my research, I read a lot of Chan books, and my research indicated that the first important level of attainment for a cultivator is first dhyana. First significant level of attainment is first dhyana. If you teach someone Chan or teach someone to cultivate, you have to help them reach first dhyana. Okay? Thành lúc mà tôi tu, lúc đầu tu thì tôi nghiên cứu sách vở thì tôi mới khám phá rằng là mình phải đạt cái sơ thiền được. Tại cái đó là cái giải thoát đầu tiên của mình. The first level of liberation, the most significant, the first major milestone in a cultivator's life. Okay. Tu hành phải tới đạt tới cái đầu đầu tiên, nó phải đạt tới cái đó. Okay. Cái đó là cái giải thoát đầu tiên của mình. Okay. And I didn't know how to get there. Không có sách nào nói tôi sao mà đạt tới sơ thiền. Okay, I was desperate, and this guy Charles Luck, có ai nghe ông Charles Luck?
Randy, Ryan, you heard of Charles Lutz, Yeah, right? yes, He's claimed to be a disciple of Venerable Xu Yu. Ông này là ông người Hồng Kông, người to thì phải. Ông là đệ tử của ông Vư Vân đó. Ông dịch nhiều kinh sách dễ sợ từ tiếng Tàu ra tiếng Anh. So he translated a lot of Chan. He has a series of 3 books, Chan Essential Teachings. He basically took a lot of the stuff in Chinese and translated it into English. I went to San Francisco bookstore from City 10,000 Buddhas to order that, and they didn't even have it. They had a special order because 2 was in print, 1 was out of print. Thì cái lúc mà tôi mua tiên nghiên cứu từ Tạng Thành đó, tôi nghe ông này là đọc cái sách rồi nghe tên ông này là ông đệ tử Hư Vân, mà còn có dám dịch dám biên 3 cuốn sách gọi là thiền yếu essential teaching, yếu giáo. Thành ra đi mua cái đó về. And in his books he documented, reverently documented the fact that his friend entered first dhyana and wrote down every single step of the way how he did it. Thì ông này lúc ông biên sách ông nói là tôi có người bạn ông nhập được sơ thiền, ông thương tôi lắm, ông biên xuống cho tôi biết là từng cái bước cái thiền sơ thiền, cảnh giới sơ thiền nó làm sao nhập được sơ thiền. I was screaming with envy. I was felt so bad. I said, there I was following with little Srinhua. No one would bother teaching me how to end the first dhyana. I have this bunch of people, externalists. Charles Lutz is basically a Taoist guy. Knowing how to end the first dhyana, and they have the Dharma to end the first dhyana. Rồi đó tôi là tuổi thân đi sạch, tôi nói mình mang tiếng là đệ tử Tiêu Hóa, đi bỏ đời trần tục đi theo tu Tiêu Hóa. Mà không có pháp nào nhập sơ thiền hết. Cái bước đầu tiên quan trọng như sơ thiền, không có pháp nào nhập sơ thiền. Còn cái tụi ngoại đạo như ông Charles Lutz, ông đạo giáo hơn là thiền. Bên phía tụi nó là có đầy đủ phương pháp để nhập sơ thiền. Okay. That's the kind of complex I have. Đó là hồi trước tôi tự ti mặc cảm dễ sợ, vì mình nghĩ mình dốt ngán, mình có pháp nhưng mà tu ấy. Felt pretty bad for a long time. I finally realized that after a while that the key to entering first dhyana. Sau này tôi mới hiểu là cách phương pháp để mà nhập sơ thiền là gì. That's why it wasn't taught in our world. Tại vì trong cái thế giới mà Phạm Văn Thành của tôi tu á là không có dạy pháp ở đây. Sao tôi mới hiểu? Đâu cần dạy đâu. You don't need to teach it. Charles Lutz is an idiot. I'm sure he's dead by now, so it's okay to call him idiots. Because tôi nghĩ ông Charles Lutz hơi đần độn một tí. This is the key here. Here. Cultivate it. See that? Cultivate it. Blessings. Cái yếu điểm là muốn nhập sơ thiền đấy, tu phước. Có phước là làm sơ thiền. Hay. Cái tụi tạm ngoại đạo đó là phải tu là khó khăn. Hiện đại làm thành của tôi phước tôi lo làm việc thôi. Cái tụi nhập sơ thiền. That's what happened to me. I worked my butts off, accrued a lot of blessings. That's how I entered first dhyana. Just like that gentleman back there. Just like Jimmy. He entered first dhyana in 2 weeks after he started. He didn't cross his legs. He didn't think much about Mahayana. He didn't think much about my ramblings. It's just from true blessings. Như cái ông Jimmy đó, ông tới ông tu với tụi mình có 2 tuần tu 2 nhập vào sơ thiền. Không bao giờ luyện công, không bao giờ lần đầu tiên mới nghiên cứu Phật pháp. Isn't that easy? Some of it get easy, others don't. The key, man. That's what CC played it. That's exactly what you need to do for your students. Help them find the blessings.
What do I tell them to do? Do good. I mean, do Do good. good. Cross your legs. That's how you increase your blessings. Increase our blessings very quickly. Bow to the Buddhas. You know, all those things. That's what we did as a shaman. We bow to the Buddhas. We work our butts off. That's how it works out. So you have to figure out what people like to do. You know, if they do good, it's going to help them increase the blessings. That's all it is. Vì thấy vậy không? Thấy bí mật không? You see, cái này là cái bước đầu tiên quan trọng. Phải thấy cái này, được cái thiền định này, cái tu tiện được. Chứ không thôi quý vị, trước khi quý vị được cái sơ thiền, quý vị chưa hiểu cái định lực, chưa hiểu cái giải thoát cái gì. Tu vẫn là mờ mịt vẫn hiểu. Thấy cái sướng như thế này. So that's what happened. That's why first dhyana is so important. Okay? As a teachers, we try to help people reach first dhyana very quickly, so that they have a flavor of liberation. Right, Lydia? See, that's what teachers are supposed to do. That's what we are supposed to do. Okay? That's what we take on as responsibility. You see, especially your level when you're so high up there, that for you to help people get first dhyana is not that hard. But you need to know this a primary purpose. You can't recognize it, but it doesn't matter. It doesn't matter. The point is that you need to understand that's the goal of a teacher. Okay? Tôi nói với Hằng, mình dạy người ta cái đầu tiên là phải giúp người ta đạt cái sơ thiền. Mặc dù nhận ra không được nó quan trọng, nhưng người ta hiểu là cái sơ thiền nó quan trọng rồi. Okay? Any other questions? Yes, lots of questions. Jim said, hey, I'm a god already? Now, what if a student like me who's very dull and don't know what's the difference between, reaching a level or not? They just... You know, Jimmy, it's not the first time I heard that, because the same thing like RJ says, first dhyana, come on! How do I feel thing? That's his very first dhyana. It's alright, it's going to take you time. Or like I tell people, today, it's not this lady, another lady also reached first dhyana. She will never know, I guess, since she missed the boat, too bad. Also reached first dhyana. Okay? It's a function of blessings. Initially, cái bước đầu tiên của sơ thiền là được phước. Người mà có phước nhiều, đạt sơ thiền rất là dễ. Okay? It's a matter of blessings. You have blessings, and the first dhyana is not that hard. Another question. Yes. So when you reach the first dhyana, for example, you're going to stay there, it's there, or in and out? In and out. Mà nhập sơ thiền là đi vô đi ra, nhưng không có ở đó được đâu. Mình nói bằng dục giới sao ở đó được. We are still in the desire realm. This is the desire realm. The first dhyana is up there. Why, you want to die or what? You die, you go there. Easy. Okay. Mình còn dục giới thì lúc mình nhập sơ thiền mình đi vô đi ra thôi. Yes. Up and down. Yes. So, Master, if you're cultivating and you die, you're going to go to the level that when you die. Not necessarily. Not necessarily. Okay. Mình khi mình đạt được cái trình độ rồi, khi mình chết mình vào cái cõi đó là không, nó chưa chắc. This is where the rebirth dharma is going to be so critical. Okay, bởi vậy cái pháp mà bản sanh nó quan trọng. As we go through this sutra here, I explain you more and more of this. Okay. Cái kinh sẽ khi mà cái duyên tới sẽ giảng cái pháp nó sao. Other questions? Yes, Danny. Do you lose it through conditions? Say you don't have enough blessings, so you cannot reach it anymore. You can lose it. So I thought it's a good question. Mất được không? Vào sơ thiền có thể mất trình độ đâu, mất được nhé. For the reason, there is lots of reasons why you could lose it. Có nhiều cái duyên có thể làm mất cái trình độ. What are some? One example is that you don't use it, you lose it. Như nếu một cái ví dụ chẳng hạn như nếu mình không xài cái đó thì mình sẽ mất. What if I use it? You don't cross
your legs, you're using it. That's for sure. Every time you cross your legs, You're you're using it. Mỗi lần mình kéo chân một cái thì mình đang xài trên đầu mình. When you sit there, Jimmy, you're using it right now. Yes. Isn't it any time you really concentrate, you kind of notice that your mind gets real quiet and you just focus on what you're doing? Yeah, that helps. See, what happens is that you're in and out constantly. So that sometimes when you sit there and your mind blanks out for an extended period of time, that's when you are a longer time interval. Thì nói là chẳng như khi mình ngồi đó, mình cứ đi vô đi ra hoài, cứ chạy vô chạy ra hoài, split seconds, sometimes you don't even know it because it's so fast. But nhiều khi nó vô ra lẹ quá đó, nhiều khi mình ngồi bộ như mặt mình nó trống hết, là có nghĩa mình nó ngồi trong lâu hơn một tí, okay, nhập định lâu hơn một tí. Any other questions? You see how easy first dhyana is? So these heavens are for beings who are in eternally first dhyana, or They are constantly in first dhyana. Okay, but for us, we are in and out. Our Yes. state of mind just switching in and out. Yes. So we are existing in a dual existence. Yes. You go up there and you go down, up and down, constantly. Như mình cái quả mà sinh bởi quả này, khi nào cũng vào sơ thiền hết, nhập sơ thiền hết, từ đầu khi họ sinh vào khi họ chết là vào sơ thiền, trong cái cảnh giới sơ thiền. Còn mình ở dưới này, mình muốn lên đó mình phải ngồi, mình phải luyện, mình phải chú tâm, thì mình lên đó xong mình xuống, mình lên xuống, okay, up and down, constantly. Yes. Actually, we exist in more. We exist in all 10 Dharma realms because our thoughts go in any realm at that particular moment. Don't we enter that and come out of it right away? Yeah, I'm referring to specific skill levels. Okay. You can basically enter first dhyana, and when you enter first dhyana samadhi, that means that you are experiencing that realm. Right. But just like we get depressed, we enter the hells. Yeah. The ghosts. I mean, Yes. as soon as you feel like Yes. sorrowful, and then boom, at that moment, we enter the realm of the ghosts. Yes. To a certain extent, yes. Okay. But that's correct. The word of caution there is that a lot of things are going on that you're not aware of. So to say you enter the realm of ghosts could be misleading. For that reason, that's why we don't talk about it. Nói là đúng. So your reading is you have a good foundation there. Ông nói là không phải là riêng sơ thiền không, mình nhập cả 10 cái pháp giới đó đúng. Thì tôi nói nó đúng như đều đúng, mình phải cẩn thận, tại vì mình nói như vậy là thiệt ra là mình dạng như mình khi mà mình có những cái trạng thái u mê, mình đang ở trong cái cảnh giới của địa ngục. Cái đó đúng, nhưng điều thực là khi mình ở trong cảnh giới đó có nhiều cái mình có thể biết, có nhiều thứ mình không biết được, okay? Mặc dù mình trong cảnh giới đó. Okay, we shield it from those things because of our blessings, right? Thành ra nói rằng mình đi nhập tất cả 10 pháp giới là đúng, nhưng điều cái đó là nó phải cẩn thận, nói như vậy nó bạ là không được. Okay? Tại vì ví dụ mình nói ở trong cái cõi địa ngục, có nghĩa đúng là cõi địa ngục, nhưng thiệt ra có những cái mình không cần chịu khổ của cõi địa ngục, tại mình có cái phước của cõi cái dục giới này, thành mình được che bởi cái khổ đó, mặc dù mình trong cõi. You see that, Granny? Because we are dual existence, even though our mind, part of our existence is in the realm, but the other part is shielded from that. See? It's really wonderful. It's okay to be human. But actually, at that moment, we have those thoughts. We're opening the door too. Yeah. They can come in and we can go out. Yes. So it depends on how long you keep it open and how long you keep it shut. Absolutely. Yeah. You establish, you open the windows. That's neat. It's fascinating. Yeah. Thầy nói cái cõi sơ thiền mà mình có phước mà mình được vào cõi đó, vậy mình làm những gì để có được phước? Tạo phước thôi. Cái phước mà tạo nhiều chừng nào càng dễ bao nhiêu. So she says, what kind of blessings? She's
coming from teacher's perspective. So what kind of blessings should I help the people create? I'm saying as many blessings as possible. Cái người phước nhiều chừng nào thì ông thầy để xài cái phước để mà giúp mình làm lẽ. Ý tôi hỏi là làm những gì để có được phước? Thì đại khái bên Phật pháp là những cái phước mà tạo với Phật pháp là phước lớn nhất. Nhưng người ta không tin Phật giáo thì đâu nói ra được. Thì nếu người ta theo tôn giáo thì dùng người ta làm tôn giáo. Phước gì cũng được đấy. Ăn cũng có phước, phước mà làm việc thiện. Phước làm chuyện thanh tịnh. So I'm saying that she says I'm saying what kind of blessings? In principle, the kind of blessings you generate within Mahayana are the biggest. Okay, but on the other hand, not everyone is Buddhist. So therefore, if you encounter a person who's Catholic, then encourage that person to have the Catholic blessings. Nothing wrong with that because they understand. Help them do something they understand. They can put their arms around. Okay? Just do good. Do good karmas and do pure karmas. Create pure good deeds. Okay? Don't go and let's say build a brothel, for example. That is not considered pure good deed. Okay. Would you say next? Never mind. Yeah. Okay. Any other questions? Yes. Does a teacher kind of know what the amount of a blessing of a person has? Only the good ones. Không ai ông thầy cũng nhận được cái phước của người vừa cho. Chỉ ông thầy giỏi thôi mà. So that leaves me out, okay? Oh, well, that's good. Any other questions? With a king, you need to have officials. Người vua phải có ông thần. Bởi ông thần sống với cái thần thờ cái gì? So the ministers live in the heaven of the ministers of Brahma, Phạn Phụ Thiên là những người thần của ông vua này, làm việc cho ông vua này ở đó. Thì họ dùng họ giảng pháp, okay, giúp ông vua giảng pháp. What does this king do? He teaches about virtue. Oh, I have a typo again. Những người thần này làm gì? Họ giúp ông vua Sơ Thiền này giảng pháp. Okay, this is what gods do. Unlike the gods in our realm, what do? They indulge in their desires. This is a big difference here, folks. You don't take it lightly. This is why this is why we are in trouble and they are where they are. Okay. Cõi này, những cõi địa giới này, mấy ông vua, mấy ông trời là toàn là xài không ạ. Okay. Còn cái cõi này kia, mấy người kia ta dạy về đức luật, về đạo đức. Okay. Yeah. But then you also need people to worship you when you're God. So that's why you have the heaven and multitudes. That's where the regular people, the regular gods and goddesses live. Thì vua thì có thần rồi phải có chúng, thì chúng ở đường phạm chúng. At this level here, their bodies do not emit light. Cái tầng này là thiệt ra cái sơ thiền chưa gọi là định lực. Technically speaking, first dhyana is not considered samadhi. Cái sơ thiền không phải là thiền định. Nhị thiền trở lên mới gọi là có thiền định. In Chan, in a Chan world, first dhyana, I'm sorry Jimmy, is not really samadhi power. Okay? Remember, you got there because you're lucky. You didn't have to work for it. Sao vậy? Vì sơ thiền cũng phải có thiền định, thành ra tôi nói chọc nó là tới rất là hên, chứ không phải là có tài gì đâu.
Okay, đó là nhờ phước, chứ không phải nhờ công phu. Okay. Và cái cơ thể họ không có phát quang. The technical name for first dhyana is the joyful stage leading production. Sơ thiền gọi là ly sinh hỷ lạc địa. Why? Tại sao gọi tên như vậy? Gọi tên như vậy là tại vì cái cõi dục giới là cõi mình theo đuổi cái dục. Vì mình theo đuổi cái dục vọng của mình thành mình lo, mình sợ mình không có hưởng được cái dục vọng của mình, thành mình lo âu nhiều, cái lo âu mình nhiều lắm. What happens in desire realm is that we pursue our desires. When you indulge in pursuing your desires, you, in the back of your mind, you feel, you have this worry that your desires will not be met. Okay? So in back of our mind, we constantly are worried about something. Khi nào mình cũng lo cái cõi này là vậy. Không lo tới con, lo tới cái, thì lo tới chó, lo tới nhà, lo tới tiền, lo tới chồng. See, you don't worry about your children, you worry about your husband, you worry about your students, you worry about your future, you worry about your mother, you worry. Okay, that's our world. Cái dục giới mình như vậy, mình lo âu hoài, mình cứ tưởng là sướng, thì mình khi nào mình cũng lo âu nữa. Okay, we are constantly worrying about in worries. Okay, and therefore, as soon as we can escape it, what happens? You have no more worries. Mình thoát một cái là mình không lo nữa. So what happens? You become joyful. Of leading production. Okay? Joyful mình có cái hỷ là tại mình không còn lo âu. Okay? Thì một khi mình chặt cái lo âu một cái mình sinh được cái lạc. You see how beautiful the wording in Buddhism is, how accurate it is. Thấy cái tên của những cái danh từ của cái Phật pháp nó sâu xa như vậy sao? Okay? Okay. The one sign of the fact that when you reach first dhyana is that the pulse stops. Khi mình đạt sơ thiền là cái mạch máu mình nó ngừng lại. Okay. Now you know that. What are you going to do? Jimmy, are you going to say? You do it. You go like this, then you're not in first dhyana anymore. Okay? Một khi mình biết là cái mình máu ngừng lại, mình tưởng mình muốn thử một cái cái ý nó nhảy lên một cái là gì? Thử mình máu này đó, thì mình mất tiền được ngay lập tức. Okay? Why is that? Because you worry about your pulse. See that? See how beautiful it is? Tại sao vậy? Tại vì một khi mình muốn cầm cái mạch mình là mình đang lo về cái mạch này. Mình mất định ngay lập tức. See, that's how stupid people can be. That's what it happened to me. I sat there and said, this looks like, it seems like some kind of samadhi. I wonder if it's first dhyana. So I reached my arm and touched my arm. And of course, I had a pulse. Đó là chuyện xảy ra cho tôi luôn nha. Tôi ngồi tôi bảo, ngồi lâu thấy nó trống hết cái cạnh cái sướng. Tôi nghĩ, chắc là sơ thiền rồi. Mình sơ thiền của vị là không có mạch máu này, lấy cái tay không đụng vào đó. Mạch máu nó đập ngay lập tức. Okay? See that's how knowledge, how damaging knowledge can be. Mình biết thế nó hại, cái nó hại dễ sợ. Mình đừng ngồi định ngon lành cái buông nhưng mà đòi biết. Ngu dễ sợ. So first dhyana, you have three levels of heavens because of depending on your blessing. You have a lot of blessings, you become the king. Second, middle, and then third. Okay? Another type of. Rồi, đang nói gì nữa không?
nhưng đều sống cái mạng sống bằng nhau. Còn giàu có người giàu người nghèo, người có thế lực, người không thế lực, để cái mạng sống cũng bằng nhau. They all have the same lifespan, even though their distributions are different. They're wealthier, they have more power, but they have the same exact lifespan. Okay? Questions? No questions? Yes. So depending on how you live your life every day, it can determine which levels you're at. Say every day you are constantly worry about something, and that for sure you won't be at first the end. Very good. That's it. Bây giờ ông nói you begin to understand. That's pretty wise. Nói là bởi vậy mỗi ngày mình sống cho mình thấy mình ở đâu. Một ngày mình cứ lo âu hoài, mình đâu ở trong sơ thiền đâu, mình làm việc gì đâu. This is why we study sutras. Bây giờ mình đang nghiên cứu kinh này, mình biết mình ở đâu. In the morning, I'm going to teach you about, kung fu, but this is wisdom. Okay? Bởi vì mình học kinh điển như vậy, mình học lý thuyết, mình hiểu, mình áp dụng cái kung fu của mình. Okay? Any other questions? Just ask away. Don't be afraid. You're not going to embarrass me. Ask. You mentioned that at each different dhyana level there's specific kinds of thoughts that are cut out. Can you characterize like the specific kind of thoughts that you... Okay, first dhyana, there are three kinds of things that cease. Hỏi là trước tôi nói là tùy cái trình độ mình, mỗi trình độ cái tư tưởng nó khác. Thì tôi nói được. Thì cái sơ thiền có 3 cái loại tư tưởng mà nó bị cắt ra. Okay? Thoughts of desire. Okay? Cái tư tưởng dục, tư tưởng dục vọng. Dục gì? There are three kinds of desires that cut off in first dhyana. Trong cái sơ thiền có 3 cái loại, đó là dục. Cái tư tưởng về dục mà bị cắt. Thoughts of sex, thoughts of food, thoughts of sleep. Là mình trong cái sơ thiền là mình. That's why if people are like that, even though you don't recognize them, okay, this shows where they are. Cái tư tưởng của mình không có tư tưởng về dâm dục, không có tư tưởng về tham ăn, không có tư tưởng về tham ngủ. So I give you an example. Jimmy said, I kind of enjoy sex. I'm not sure of this. In fact, I probably want another. For example, RJ, for example, before he started, I used to make fun of RJ trước cái câu học trò nhỏ 21, 22 tuổi đó. Trước bắt đầu tu tới đây tu với tôi hay chọc cậu lắm. Tôi chọc nó là hỏi là chọc về trai gái mà chọc. So I used to tease him about girls. And nowadays when I talk about girls, he says, no thanks. Bây giờ nói về cậu thì trai gái thì cậu nói không, thôi thầy đừng nói, không thích con gái nữa đâu. What does it tell you? First dhyana higher. Right, RJ? Lúc trước là hỏi câu này, tôi hy vọng mấy bà để ý, con học với thầy để bữa nào mấy bà để ý con hơn tí mà. Remember, he said, it would be nice if we had more attention from the girls. Oh yeah, that was a joke. Yeah, right. Yeah. Of course. Yeah, of course. So there are three kinds of thoughts. You reduce your desires for sex, for sleep, and eating. Okay? So for example, if you want a diet, you don't need to go out and buy stuff. Buy the Bahamas formula or buy the Jenny Craig, enroll in Jenny Craig and so on. Okay? All you have to do is stay in first dhyana.
thì mình chỉ nhập sơ thiên có, hoặc cao hơn mình sẽ ăn uống lo nhé. Okay. Any other questions? Ai nào mang gì nữa không? Okay. There's some questions that beg to be asked, but since you don't ask, I'm not going to tell. Yeah. So even though people at first dhyana, how come they still need to eat, sleep, and have sex? Because they're not there. When those desires arise, those thoughts arise, they're not there. Hỏi tại sao người ta vào sơ thiền bỗng nhiên vẫn còn tham dục? Tại vì lúc mà cái cảnh giới về tham dục đó họ không phải ở trong sơ thiền. You in the desire, right? Remember? In out. But as one practices more and more, then they habituate their mental processes to the point where they stay deeper and deeper in those states, and then actually those habitual previous desires start to dissipate. And you notice that you have less of a desire for those things, and you think, oh. There's an application for it. Why do we bother telling you? Tại sao tôi giảng cái chuyện này làm gì? So that you are aware of what's happening to you. Để quý vị hiểu về chuyện nó xảy ra trong cuộc đời quý vị. Okay? This is why the sutra lecture is very important. Bởi vì mình cái lý thuyết nó quan trọng. Tại mình luyện võ không á, mình là vũ phu vũ nữ. Còn mình phải biết dùng võ phải cần hiểu và có cái trí huệ. So if you only work on the chan, okay, then basically you are no martial arts, the equivalent of knowing martial arts. You have samadhi power, but you don't know how to use it. You don't have any wisdom. That's why in combination we combine the chan and the sutra lecture for that reason. It's considered chan by the way. As far as I'm concerned, sutra lecture is just chan as well. Because what are you doing? You're crossing your legs, or you are grimacing, and you say, "Oh, we have to stop." Okay. When you're doing chan, which is a different form of chan. Okay. You have to be very careful. You have samadhi power. You don't know how to use samadhi power. You can get in trouble. Tại vì mình tu, mình luyện võ không mà không chịu luyện cái huệ, là mình cái xài võ bậy đó. Okay. So what's the application? What am I talking about? That's along the line what Randy said, but let me elaborate that, put it into simpler terms, more practical terms. Nhưng mà ông Kim có đề nghị như vậy. What happened is that you have to realize this is the desire realm. The nature of desire realm is that we want things. We want satisfaction. Remember that song? Can't get no satisfaction. Cái cảnh dục giới mình được sống cuộc đời mình đây thì mình phải thỏa mãn dục vọng của mình, đúng không? Mình được sống cảnh đó. Cái gì có dục vọng, tôi là dục vọng đầy đầu ấy, tham ăn, tham ngủ, tham đủ thứ ấy. Okay? So I don't know about you, but I'm full of desire for women, desire for sex, desire for sleep, desire for fame, desire for everything. Okay? That's why I'm at. This is my life. Okay? Don't think because I shaved my head doesn't mean I have no more desire for fame. I want to be famous one of these days. Okay? Just like everyone else. Now. You're in trouble. I know. Okay. Cái giới mình là như vậy, cuộc đời mình là như vậy. This is our existence, like it or not. Okay? Cái sự thực tế cuộc đời mình là vậy. Mình là theo cái dục của mình. Cái dục nó nhảy lên, nó chạy theo. When the desire, the thought desire arises, we immediately, our first natural instinct is to try to satisfy our desire. Right? That's our first natural reaction. Right? Now, when you cultivate, you free yourself, you go up to first dhyana. Một khi mình tu, mình thoát, mình lên cái sơ thiền. Mình lên sơ thiền, mình thấy cảnh giới sơ thiền. Mình thấy được, cái dục mà cái tham, cái dâm, nó có gì đâu. Đồ ăn, nó có gì đâu. Ngủ,
of them, you see, wait a minute, the sex thing, that's, after all, it's not that big of a deal. It's so coarse, okay? Or food, big deal. Not for you, but food or sleep. And when you go to the city of 10,000 Buddhas, the first thing you do is you sleep less. You force to sleep less. And the monks and nuns at the city of 10,000 Buddhas, when they first started, they all crave for sleep. Mấy người tu vào thành mới vào, người nào cũng thèm ngủ dễ sợ. Okay? It's a brutal way of training you, okay, to bring you to first dhyana very quickly. Bởi vì cái tu của Pháp nó hóa dữ lắm. Ông phàm cái cào mà thấy mình phải cả ngày mình ớt ngủ, bớt ngủ, nhập rồi thì còn lẹ hơn nữa. You see? Ông tu Pháp dữ dễ sợ. Pháp nó hay dễ sợ. Anyway, so you realize that you have normally, so far in your normal existence, you are to fulfill your desires. That's being human, right? And then you free yourself and you say, wait a minute, there's some desires that I'm no longer attached to. Like RJ now says, women, they're not that exciting to me anymore. Right? Or food, okay? You know, you realize that RJ is a meat eater, and now he suddenly last year, you know, is it 2 years ago or last year, he decided to become vegetarian. You see that RJ? You see, thành bỗng nhiên ông thích ăn thịt, này mà không có thịt là bữa ăn không có thịt ông này không được hết, nhà cương lắm. Bỗng nhiên năm ngoái ông bỏ ăn chay. Why? Because of this desire for food is not as strong anymore. Jimmy said, yeah, right. Never me. You know, I'm a meat person. Okay. That's my point. The point is that you have a choice. You have a choice between fulfilling those desires, and you've been to a state where you say, that's not a big deal anymore. So every time this hot desire arises, you have a choice. The first dhyana, I said, the three kinds of things, you have three choices. You can control your urges for sleep and sex. Thành người khi nhập vào sơ thiền rồi, người ta có thể resist. What's the resist in Vietnamese? Thăm biến. Không phải resist. Visit là thăm biến. Resist là cản lại, chống lại. Có thể kháng cự lại được những cái dục về sex, về tình dục, về đồ ăn, về ngủ. Mình có thể cản lại được. Mình có thể kháng cự lại được. Okay? All you have to do is cross your legs, enter first dhyana, and the pressure, the internal pressure, dissipates. You see, Randy, that's the application of the knowledge. See that, Thomas? You have a choice. If you indulge in the sex, food, and sleep, you are in the desire realm. If you decide to resist it, all you have to do is cross your legs, and those desires will dissipate very quickly. Thành nếu như thông thường có dục vọng nhảy lên chạy theo, thì một khi mình vào cái sơ thiền rồi, mình có 3 cái loại dục tư tưởng dục vọng đó, về đòi, về tình dục, về đồ ăn, về ngủ. Thì nếu như mình muốn, mình có quyết định, mình có thể chọn được là mình muốn kháng cự lại những cái dục vọng đó, thì mình xếp bằng lại, thì những cái dục vọng tự động nó biến. You see that? You are in control of your life. Mình tự chủ. Below that, people have no chance. Dưới sơ thiền, không cách nào được. Thấy cái quan niệm dễ sợ không? That's the first liberation, Thomas. First level of liberation. You can resist sexual urges. Until then, people have no chance whatsoever.
So the application is you recognize where you are, you know where you are, so that now you are consciously making a choice. You look at a steak and you say, shall I go? Do I want to? Or don't want? You have that choice. Okay? Nhìn tô phở mình nói mình hưởng thụ hay không hưởng thụ, mình không hưởng thụ cũng được, hưởng thụ cũng được. So you have more choices. Isn't that beautiful? Let's say you are a big shot, a president of a country, and a woman walks by and says, okay, I'm renouncing my wife and my children. Zero control. Không? Người tổng thống đi thấy người phụ nữ đẹp bước ra cái là quên trời, quên đất, quên vợ, quên con, quên nhà, quên cửa. Why is that? Zero control. No samadhi. Right? That's blessings, doesn't it? Right? Phải có phước lắm mới có được tự chủ đó, đúng không? Cái người mà nghèo hơn tâm không có tự chủ, mình có phước hơn mới có tự chủ nhé, đúng không? Okay. Any other questions? Yes. When you take the 5 precepts, you don't eat meat anymore. Don't have to. You can eat meat. You can eat meat. Yeah. 5 precepts you can eat meat. Thọ ngũ giới cần ăn chay không? Không cần ăn chay. Thọ ngũ giới có quyền ăn thịt. Yes. When the desires come, you cross your legs, but how long will you have to cross your legs? Hỏi là bây giờ mình dục chứ lượng bây giờ dục nó tới bây giờ mình phải xếp bàn thì xếp bàn ngủ bao lâu mới hết. I don't know about you. What's your experience? For example, at work, when I cross my legs, I don't get sleepy. But the minute I'm cross, I just want to go to sleep. Yeah. That's what you ought to be doing at work, cross your legs. Especially. It's so painful. Not even falling asleep. Don't bear, because even through the pain, it is wonderful things. So like on weekends when you work, put in overtime, that kind of thing, you're tired and worry about stuff, you cross your legs and endure the pain. You're going to be so much more efficient. Your mind is so much clearer. You're so much more productive. And the price to pay is your leg pains. Tôi hỏi là sao? Thì tôi từ hàng cô ra tôi nói là tôi sợ làm việc đó mà kéo trói xếp bằng được đó, thì không có buồn ngủ, không có mệt. Tụi mình nó khuyên xếp bằng nhiều chân nó đau, đều làm việc càng như cô làm việc văn phòng đó, ngồi xếp bằng được, ngồi xếp bằng càng như làm overtime, làm cuối tuần nữa người mệt, lo âu chuyện nhà cửa rồi. Chẳng hạn chị đau chân như vậy, cái chân chị đau như vậy thì chi nó sáng để sợ là vì tốt rồi, vì sướng. Cái trả giá chịu đau được rồi. You're supposed to see the result instantaneously, depending on your level. Where you are right now should be very, very fast. Okay. For Jimmy, it's going to take a little bit longer, maybe 12 hours or so. Tôi nói nếu mà xếp bằng thì cô có kiềm chế được những cái gì tư tưởng dục vọng nó lạnh lắm. Còn chồng cổ thì còn chừng tốn 12 tiếng thì phát được. Okay, any other questions? Until I explained the first dhyana state to you today, all those thoughts of sex and food and sleep arose, and you went after it, right? Okay, let's rest, let's sleep, let's eat, right? And that's why people didn't know me better. You can choose. You want to resist? No problem.
đạt sơ thiền trở lên là những cái tư tưởng về dục, về tình dục, về thức ăn, về ngủ khơi thì mình đâu có biết đâu, mình cứ chạy theo thôi. Giờ biết mình phúc liền, mình không quyết định. Không ngủ được đâu sao? But that naturally will fall asleep. Okay, any other questions? Yes, there's lots of questions. First, the yes. I don't know, when you cross your leg, you fall asleep. Yeah, eventually you fall asleep. Sometimes your body needs a reset. Khi xếp bằng rồi ngủ như được, it's you reach your limit. Thế hết sức mình sẽ ngủ. It's a natural thing. Yes. That's called a samadhi of drowsiness. Samadhi what? Cái ngủ định. Yes. Next question. You say first dhyan is not really samadhi. Can you explain what is the meaning of samadhi actually is? Samadhi is the ability to concentrate. Put your mind in one place. You can't do it right now. You put your mind in one place, thought arises, left and right, pull you in this direction, that direction. That's being scattered. Samadhi is only one thought. Okay. Sơ thiền là không phải là thiền định là ra, tại vì định là gì? Định là mình có thể tập trung tư tưởng lại. Không bị những tư tưởng khác nó chạy, nó lôi kéo. Okay, other questions? Nhị thiền. Second dhyana. Okay. Second dhyana is the first level of samadhi. Nhị thiền là cái trình độ có thiền định đầu tiên. Okay. In second dhyana, your body emits light. The gods of second dhyana, their bodies emit light. Những cái người trời mà sống trong cõi nhị thiền này trên không trung đó, họ phát quang. Why is that? Okay. Họ phát quang tại vì có 5 lý do tất cả. Quang. They emit the light because of five types of causal relations. First one is practice giving and whole precept. Cái lý do đầu tiên là tại vì bố thí và giữ giới. Okay. Number 2 is you offer lamps in dark areas to the images and to the temples. Lý do thứ gì là mình cúng dường những cái đèn, cúng dường ánh sáng trong những cái vùng tối, cúng dường đèn cho chùa, cho tháp. Okay. You plant the seeds for your body to emit light. Number 3, practice kindness and universally mindful of living beings. Đó là cái lý do thứ ba là mình tu cái từ tâm và mình muốn giúp đỡ tất cả mọi chúng sanh. Cái thứ tư là niệm Phật mà nhập định. Okay. The fourth reason that you practice the Buddha's recitation, you enter samadhi. When you enter samadhi with Buddha recitation, you emit light. Like Thomas, in the morning when he would recite the Buddha's name, 2 different weeks now you emitted light. Okay? The first week, no. Second time you came, you emitted light. Third time you came, you didn't emit light. Fourth time you emitted light. Today you didn't come, so I couldn't see it. So you emit light. Nhưng ông phát quang khi ông tụng ông niệm Phật. Yeah, kind of weird. You don't want to tell people about it. They're going to think you're some kind of crazy, some kind of freak. Okay, but that's the kind of response you get from reciting Buddha's name. Ông đừng có được cái cảm ứng mà ông lại niệm Phật, nhưng có cảm ứng như vậy. Okay.
The fifth one is use the light of wisdom to teach and transform living beings. You use your wisdom like Devya does in teaching others. That's number 5. You use what you learn in Chan and Mahayana to teach others. You live life. Okay? Mình dùng như cái bài này bà dạy tôi khuyến khích bà dạy thiền. Thiền bộ bà cao này trong cái cõi này hình như có một người hơn bà thôi. Còn trình độ hàng ngày mấy người dạy thiền có người hơn bà. Thành ra bà dạy thiền bà có trình độ. Thành ra nếu dạy thiền như vậy thì trồng cái nhân thì sau phát triển. Okay? In the form realm here, the God's retribution body has no bone, no flesh, no small, no large, not impure. The mid-light, night and day has 5 spiritual penetration and form unobstructed. Cái thân thể của những người trong cõi này, cõi nhĩ thiền này là không có thân thể, không có xương, không có thịt, không nhỏ không lớn, không bất tịnh. Not impure meaning in this realm here, they don't need to go to the toilets. Cái cõi này họ không cần đi cầu tiêu nha, tại vì cầu tiêu là toàn có tịnh, đồ bất tịnh trong người mình cần đi cầu tiêu. Còn cái thân này họ tịnh, thành ra họ không cần đi cầu tiêu. The body midlight này là cơ thể phát quang ngày đêm và họ có cái 5 cái loại thần thông ngũ thông. They have a 5 spiritual penetration. Okay? Do they eat? They don't need to eat. Họ không cần ăn. Okay? They have no desire for food whatsoever. So they don't need to eat. Hoàn toàn không cần có cái tư tưởng muốn ăn gì. Okay? And the light has different levels depending on your samadhi power. Tùy cái trình độ thiền định của mình. Có cái người phát quang có thể có trình độ cao, thấp hoặc là trung. Okay? How do you recognize you in second dhyana? Làm sao biết mà trong nhị thiền? You're in second dhyana when your heart stops beating. Và nhị thiền tim ngừng đập. I'm sorry. Your breathing stops. That's what I mean. Cái nhị thiền, tôi xin lỗi. Nhị thiền là không có thở nữa. Hơi thở nó ngừng. So I bring to mind. I heard when I was in Vietnam of people saying cultivators are so advanced. I heard of these yogis who would allow people to bury themselves in a coffin, and the old coffin shut and then bury, like Kill Bill number 2. Is it number 2? Anyone watch this movie? Kill Bill number 2, where the woman got buried alive in a coffin, and she would and broke through the coffin wood. Thì chàng hồi xưa mà tôi nghe mấy người mà tập yoga biểu đệ tử ta đóng trong cái quan tài, xong cái đô chôn lại cả tuần, xong rồi tuần sau ta đào lên vẫn sống nhăn răng. So after a week of burying the guy in a coffin, they pull him out and he's still alive. So all you need is second dhyana and higher. Mình cần nhập nhị thiền trở lên, mình tự động, mình không cần thở. Yes. But that means that you better stay in that second dhyana for the whole week, right? Yeah. That's the only catch. Because if you find yourself having to breathe, you're in trouble. Thiệt ra, in fact, what actually happens, I mean, I don't mind telling you, it actually is not that you don't breathe. Thực ra không phải mình ngừng thở đâu. Mình không thở như thường. You don't breathe as you normally do through your nose. But you breathe with your entire body. There's much finer way of breathing that you are capable of doing. The system is capable of doing. Khi mình vào nhị thiền trở lên là
mình không thở như thông thường nữa, mà tất cả cơ thể mình thở thu cái lỗ chân lông. Cái cách thở mình nó khác, chứ không phải mình không thở. Mình không thở một cái tim ngừng lại, mình không thở qua cái lỗ mũi này, thì mình vẫn thở. Để thở nó nhẹ hơn, thở nó ít hơn. Ok? Mình không cần không khí nhiều như lúc trước. What it means is that we don't need as much oxygen as before, but we're still breathing. Very, very small amount of oxygen. Okay? So that even if you get buried inside a coffin for 7 days, it's still okay. Do not think you can put yourself into empty space without any air and survive. No, it doesn't work like that. Okay, how about you know? Any other questions? Okay, now I was telling some people that this is where things get complicated a little bit. Thì đến lúc mà cái đầu nó hơi phức tạp, tu bắt đầu nó hơi phức tạp thì là bắt đầu tôi mà nó vậy nó quên. This is when the demons come and attack you. As soon as your body lives life, they look at, bad news. You sit here in the desire realm, in midlife, they'll see it, and they come and give you hassle. Thì tụi thiên ma nó chứ mình là dưới cõi không diệt giới rồi, mình ngồi mình nhập mình nhị thiền một cái, mình phát qua một cái là tụi thiên ma nó nhìn, ui có người phát qua vậy, là nó sắp thoát mình, thoát cái bẫy của mình, tới nó quýnh này, vây nó quýnh này nó đi. So the demons come and attack you day and night. Once they know where you are, who you are, they will attack you then. So far so good. Anybody wants to chicken out right now? Ai muốn ngừng tu xong tiền phức dữ vậy? You didn't bargain for this, did you? How do you defend yourself from the attacks? How can you defend yourself when you're sleeping? Hỏi bây giờ sao mình phòng vệ mình bây giờ tôi hỏi ngược lại, mình lúc mình ngủ sao mình phòng vệ được? Yes, another question. The five spiritual penetration, what are those? The five ones are heavenly eye, heavenly ear, penetration, others thought, knowledge of past lives, and as you wish. Cái năm ngũ thông gì? Thiên nhị thông, thiên nhãn thông, túc mạng thông, thần túc thông, với lại tha tâm thông. There's one thing that's missing. Có một cái thông mà họ không có, is the exhaustion outflows, là lộ tận thông. Họ không có cái thông. A-la-hán không có được. Only arhats have it. Okay? Questions? Come up, yeah. Now, as one progresses up in these higher states of concentration, then the outflows are diminishing as you go along too, right? Right. So how do you defend yourself? When I was at Long Beach Monastery, I ran into the people who were cultivating with me were in the demons. Lúc mà tôi ở chùa Long Beach tụi mà nó quýnh mấy ông tỳ kheo, quýnh mấy thằng sa di, quýnh tôi mỏng hết. They attack the bhikshus, they attack the shamans, and but they didn't attack me. Mẹ tôi không vậy như ông kia. Ông kia cái tôi hỏi cho mình, tôi bị tại sao chú bị. So they came to me and asked, how come we have this problem you don't? I don't know.
And then I ran into people who were practicing Chan, the Vietnamese nuns and the other people. Tôi gặp những người tu, mấy sư cô tới tu, mấy thầy quý vị thiền sư Việt Nam nữa tới hỏi nữa, kẹt cái này bây giờ sao gỡ bây giờ, kẹt mấy năm cái này kẹt hoài, cứ mỗi lần tu bị kẹt cái này, gỡ sao bây giờ? Thôi được, sao muốn gỡ thì hỏi thiền sư, hỏi tôi bắt con sao biết được. So I said, what do I know? I'm just a small time novice monk. You ask your old Chan master how to fix it. They teach you how to do Chan. They're supposed to help you fix your problems. They don't know. Okay. Any of you have any problems from between first and second jhana? Tôi hỏi quý vị, những người học trò tôi đó, có ai bị kẹt từ sơ thiền cái gì thiền không? Apparently it didn't happen with Thomas. Cái như ông Thomas ông đâu có bị đâu. Probably happened with Jimmy. And problems, do you mean like any number of physical problems of negative nature, no, or particular mental problem? There's a particular kind of attack that will stop people dead in the tracks. Có một cái loại tấn công này từ thiên ma tới quýnh đó, từ là không dám tu. Okay? So they hit the wall, and that's it. They stop. Okay? The reason. What do you mean by stop? They quit. They become frightened or sợ. Gặp cảnh giới sợ, không dám tu. Okay? The reason none of you has that problem is because I do not allow them to come. Oh, see, he's protecting. Because to fix it is not that simple. I could fix it, I could tell you how to do it, it's too involved. The simplest way is to help you go beyond their realm, bring you to a level where their attack don't matter anymore. Okay? That's the expedient. Đó, trò tôi hôm qua bị cái đó tại vì tôi lười mà muốn chỉ rồi thì nó rắc rối, chẳng hạn đừng cho nó tới vậy. Okay? Một khi quá cảnh giới rồi nó nè tấn công. Or another reason why they don't even bother showing up is because if they show up, they have to teach you, they have to document how to deal with it. Right? You have to document how they deal with it. If I teach you, if let's say someone has a problem in the assembly, they ask a question. So I say, okay, that's not a big deal. Let me show you how to fix it. Guess what happens? It gets recorded, it gets printed, gets put online. Now everyone knows about it. That's why they don't attack us. There's two reasons why they don't want to come bother us. Okay? Lý do gì là tại vì họ mấy tụi thiên ma, cái tụi ma nó tới phá mình, tại nó tới phá mình thì tôi phải dạy cách giải. Mà dạy cách giải thì không phải một người biết mà tất cả mọi người đều biết hết. Người biết thì sao nó tới nó phá mình, sao nó phá được. Okay? So there many reasons why, there are few reasons why that you don't have the problem, but so that's another way for you for self-defense. You receive protection from the Dharma protector. Tại một cách một phòng này, một cách mình có được lòng thành một pháp giúp mình, có người giúp mình. Okay? To make it simpler. Once you're beyond their reach, it's meaningless. There's nothing they can do to you. Okay, questions? Can you kind of describe how that person feel when that person? No, because if I describe it, then I'm describing the symptoms. The reason, see, it's sort of like a professional courtesy between me and the heavenly demons. Tôi nói ngoài tôi diễn tả cảnh giới đó, tôi nói tôi không diễn tả được, tại vì giống như là mình lịch sự với nhau mà nó không phá tôi không vạch mặt của nó. So if they don't bother me, I won't
reveal their dharma. Okay? Because So professional courtesy, you will. If they don't bother me, I will reveal their methodology. Yes. If you have no problem, why do you want to learn? You have no disease, why do you want to learn about the medicine? The reason I asked because it happened to me once, and that's why I wasn't sure. But one time I was really scared. Yeah, scared has many forms. Not the kind of that. They're not going to bother you because they know that because I'm prepared to reveal their methodology. If they bother me, okay. It's a small attack as far as I'm concerned because even though Master Shenhua's disciple got into trouble and they didn't receive help from Master Shenhua, that's different story. The reason is that I don't have a lot of time. I'm lazy. I don't want to wait forever, so I want to bring you guys quickly, graduate you guys, and then send you off and say don't come bother me anymore. That kind of thing. So, tôi lười, tôi muốn dạy cho xong rồi xong tôi đuổi quý vị đi chỗ khác để đừng tiền tôi nữa. Thành ra tôi cũng muốn đợi lâu. Ông Tiêu Hóa này khác ông bắt mấy ông phải đợi. Eventually you outgrow it. It's the first test of your commitment. Usually people quit. They say, the child is like this. I don't know. Okay, so it's a test of your faith in the teacher, the test on the teacher, whether the teacher can help the students. So the test all around. It's a very tough one. And that light attracts a lot of. You shine like a torch. Stay out of the cemeteries. Okay? Yeah. So, what does it tell you? I'm telling you this because this tells you this is the second way for you to reach second dhyana. These 5 dharmas. Okay? Cái 5 pháp là cái pháp giúp mình đạt được như thế. Yes. What are the kinds of thoughts that you cut out at this level? Breathing. You don't worry about your breathing. That's what martial artists have a problem with. Most martial artists, the basis of their art form is breathing. Tới cái trình độ này người ta không lo, mình không lo về hơi thở. Cái tụi này tìm nhà đừng bỏ, nó chú trọng hơi thở. Hơi thở là cái chủ chốt của nghề rèn luyện thành kẹp. You see, that's what Chan is so much more powerful in martial arts. You do not get stuck on these silly things. Bởi vì cái thiền môn mình phát môn cao hơn nhiều, mình bị kẹp. Yes. The first sentence, cut off desire and seek real love. The desire, we cut them off at the previous level. Those are the desires, or this is different. This is more. This is more pronounced. Okay. Because of the increase in samadhi power, the desire is much less. The higher you reach, it becomes less and less and less. Desire for sex, the frequency of those thoughts are even lower. Okay? But more important, at this stage here, you're able to face love, and you say, I don't want love. Họ có hỏi là chặt cái dục, chặt cái ái gì đó, càng ngày càng cao lên thì những cái tư tưởng mà dục vọng đó, về tình dục, về đồ ăn, về ngủ đó càng ngày càng ít. Nhất là trong cái trình độ này là mình không tham cái ân ái, tình yêu. Okay, you're not as greedy for love as you used to be. Yes? What kind of love? We're talking about love, between parents. Between men and women. Or not between parents.
not until they move out of the house. You better love them after you move out of the house if they're still around. You still love them after they move out of the house, you're hopeless. Yeah. That's my attitude, right, Flavia? As soon as they move out of the house, you free and clear. That's what the attitude should be. Yeah, you are, oh, let me help them with the credit report. Let me help them with the, but you see, that's being so attached. You're not allowing them to be themselves, live their lives. Okay? Any other questions? Từ sau cái nhị thiền có việc tu không cần vô sơ thiền mà phải nhị thiền tam thiền. Xuyên qua lại. Can you go through second without going through first? I said, you go through first very quickly. It's a physical thing. You have to go, you have to cross it. You have to traverse it. Mình xuyên qua. Nhị tam là của nó đi. Ok? Tôi hiểu cả câu hỏi thì bạn cũng phải nói cái này là nó riêng, nói đại chúng. Ok? Anyone else? Không được hỏi tiếp nữa. Yes. If you don't accept any precepts, like people who is not in like a Buddhist, will they still attend to the second jhana now? What? Come again? I said if like other people who's not real Buddhists and they don't accept any precepts, like will they still reach second jhana? Sure. If you happen to be real evil, I can teach you a very evil Dharma to reach second jhana just as well. You think that Mahayana is above evil? The extremely evil? Just as well. We choose not to be evil. Serious. Do not think we are not evil. We are extremely evil if we need to be. But we choose not to be evil. It's a personal choice, folks. Câu hỏi là có thể những người không tin Phật pháp là tên gì vụ thọ gì thiền, tôi gặp ông nói là bây giờ tôi có cái pháp mà rất là ác, đó. Không cần tu ác, thọ gì thiền cũng được. Nên đại thừa cũng có những pháp đó, nên mình dạy thôi, mình thèm dạy đạo, mình thấy rồi mình biết này. Okay, does it answer your question? I'm not sure. You're not sure. For example, the externalists, the Taoists or the Qigong people, the Tai Chi people, they can reach second jhana easily. It's not Buddhist. But the problem is that it's not about samadhi, it's about how you're going to use it. That's the key. That's all I've been trying to teach my students. It's not the samadhi power. It's how you're going to live after you reach it. How you're going to use it. How you're not going to abuse it. How that is not going to get you stuck. Tôi nói đi học tôi dạy trước mấy năm này tôi dạy thiền thôi, tôi đâu có chú trọng cái thiền định đâu. Thiền định dễ tôi dạy tôi kể chuyện cái gì đâu ai tin đâu. Đâu ai nghĩ là tôi có thể dạy ta đạt được bát định thi tưởng định mỗi trong một tháng, một năm, 2 năm mới đạt được bát định, vài năm mới đạt được bát định. Được cái đó là chuyện khó khăn. Tụi tôi huấn luyện rồi thì gì thiền nó quá dễ, có khó khăn nữa. Bát định đâu có gì khó. Đều cái quan trọng chú trọng đâu phải là cái định, cái quan trọng cái huệ. Mình có định rồi mình biết cách dùng cái định của mình, hoặc mình có cái huệ để mình không bị kẹt. Okay? That's what cultivation is about. It's not about samadhi power. Samadhi is only secondary. It's only a means to an end. It's not an end goal. Okay? Cái thiền định chỉ là phương tiện thôi, không phải là cái mục tiêu rốt ráo của tu hành của mình. Any other questions? Okay. Next. Yes. Well, so I was wondering which texts discuss these 9 levels of samadhi, because I've never heard of 9 levels. Like I know that
texts usually talk about 4 levels of dhyana. Yeah, that's form realm. Yeah. Like, where are these 9 levels discussed? I don't know. It's somewhere in the Tripitaka. If you like, I can give you some more references later on. Give him the Chan handbook. Yeah. Chan handbook, or only talks about the first 4. does it? Yeah. What about give him? It's spread out because Master Shinhua would teach it. It's spread out all over his teaching for a reason. Okay. Give him a listen and think 1 and 2. I think it's probably out of print, so that should be documented. That's where I first learned about it. Listen and think. Listen and think. Number 1 and 2. Listen and think. I had that book. Okay, so that's the reference. Cái thiền định này gọi là thiền định gọi là định sinh hỷ lạc định. So the joyful stage of the arising samadhi. See, that's why it says this is when you have first samadhi. Only second dhyana. That's why you're considered to have samadhi. Okay. And inhabitants of the heaven of lesser light, những người ở thiện quan thiên in this light, more than Suyama heaven, and each heaven increasingly more because samadhi power increases. Cái thân thể mấy người trời này, mấy trời này, mấy bà trời này phát quang nhiều hơn ở dục giới. They shine brighter because they are pure precepts, especially when they were alive. Họ phát quang nhiều hơn là tại lúc họ còn cõi thế gian này, cõi nhân loại này thì họ giữ giới tốt hơn. So it pays to observe precepts. The heaven of limitless light, tầng trời thứ nhì là tầng trời của vô lượng quang. Very bright up there, and the sound is carried by light in heaven of light sounds. In these areas, they no longer use words. They no longer use language. They use light to teach. Cái cõi Quang Âm Thiên này, cái cõi nhị thiền này thì họ dùng ánh sáng để mà giảng pháp, không dùng âm thanh. Okay, light speaks Dharma through light. So far so good. Thắc mắc gì không? Third dhyana, tam thiền. Cái cô Kim nha, cô Kim là nhị thiền nữa. Thấy khác nhiều? Thấy khác nhiều? Người thấy khác nhiều? Từ các 2 tháng đến lúc đầu tu thấy khác nhiều? So Kim has reached second dhyana. Okay, third dhyana, tam thiền. The 3 heavens up there. Heaven of lesser purity, heaven of limitless purity, and heaven of universal purity. Ba cái cõi trời này là thiếu tịnh, vô lượng tịnh và biến tịnh. Notice the key word is purity. Okay. Quan trọng này là cái tịnh nữa nghe, chữ tịnh nữa nghe. Muốn vào tam thiền là tịnh đó. The name there is called ground of wonderful bliss of being apart from joy. Okay. Lý hỷ diệu lạc địa. Okay. Vào tam thiền á là cái niệm nó ngừng lại. The coarse thought stop. Thì tới cái cảnh hạ giới này cũng là ngừng mặt ngừng với là thở cũng ngừng luôn như đều. Hơn nữa là cái vòng, những cái vòng mà nó thô nó ngừng.
Do you know, minutely you pay attention in a kasana, okay, a very small unit of time, there are 9 different productions and extinctions, and each production is in each kasana, each production and extinction, there are 900 different thoughts. 900 different thoughts. Trong cái sát na có được 90 cái sanh tử. Trong mỗi sanh tử có 900 cái niệm. Trong cái phạm vi nó nhỏ như vậy là cái vòng tử nó ngừng luôn. In that short time span there, in a kasana, no thoughts. Okay? No thoughts at all. And so when people enter samadhi here, they can last for a long time, and then they sit there, and then when they're about to exit samadhi, that this thought arises. I'm sitting in meditation. And that's it. You exit. Ngồi thiền này là nhập định này, nhập định thì ngồi lâu lắm. Ngồi đâu thì 5 luôn. Ngồi lâu cái thời gian cái tư tưởng nó nhảy lên, tôi đang ngồi thiền. Một cái tư tưởng nó dậy lên một cái rồi từ đầu mình xuất định. Okay? Why is it called purity? It's called purity because of the absence of thoughts, which are like dust on the ground. Tại sao gọi là tịnh? Tịnh là tại vì không có tư tưởng. Tư tưởng. Một khi mà có tư tưởng là giống là bị thất tịnh, mất cái tịnh đi. Giống như là bụi trên đất, như cát bụi. Okay? It says wonderful bliss, wonderful, cái nhiều đó là tại vì ngay cái lạc trong cái thiền định đó cũng không bị kẹt đó. Even they are not even attached to the bliss from samadhi. And you have, this is usually what binds you down. You cannot enter third dhyana because you're still attached to the bliss from samadhi. You're attached to the samadhi bliss. Lý do phần lớn người ta không nhập được tam thiền là tại vì họ vẫn kẹt vào cái lạc của cái nhị thiền. Okay? So, in the first heaven, the heaven of blessed purity, you let go of the dhyana bliss. Trong cái thiểu tịnh đó, cõi trời đầu tiên, tầng đầu tiên thì họ bỏ được cái lạc của cái sơ thiền. In the second heaven, the samadhi increases, and to the point where it becomes the bliss of purity becomes limitless. Khi mà tới cái tầng cái nhì, cái vô lượng tịnh đó, nhờ vì cái định lực, thành ra cái lạc nó càng ngày nó càng vô tận. In the third heaven, the stillness and the purity bliss pervade body and mind. Cái tầng trời thứ ba thì cái tịnh và cái thanh tịnh nó mãn, nó đầy thân, đầy tâm. The primary heaven is still mental. Here it's pervasive. Cái trời thứ ba là sướng vậy sao? Thân tâm đều sướng. Okay? It is said that of all the 3 realms bliss, third dhyana, the bliss from the third dhyana is at the highest level. Những cái khói lạc trong cái tam giới thì cái lạc cao nhất là đạt được ở chỗ này. Doesn't get any higher than that. Okay? Any questions? Yes.
lot of the students experience the bliss when they go through the third dhyana. Yes. How Did you experience it? Yeah, how do you describe this? Well, it depends how long you stay there. You in and out like that, it's not, you're not going to notice it that much. If you bless and come in and out, then you don't notice it. Thế làm sao biết được? Tôi nói nếu đi vô đi ra lẹ quá, làm sao biết được? The problem arises when you stay there a long time. Kẹt là khi mình vào nhập định lâu đó, thì khoái lạc nó nguy hiểm. You become attached to that bliss when you are there for when you're in samadhi. The longer you are in samadhi, the more you experience it, the more you become attached to it. That's why I said earlier that it depends on your blessings level. If you are not blessed, if you're blessed, you'll be in and out very quickly because you don't want to experience that being stuck, being attached to it. Nên tôi nói thì khi người ta phước, người mà trình độ cao hơn là ta không bị kẹt vào cái tam thiền, tại tam thiền mà ở lâu nó sướng, khoái lạc quá, thành dễ bị kẹt, thích ôm. Thành mấy người ta phước ta lớn hơn, ta vô tới ra để ta tiếp tục đi tiếp. As soon as I read about third dhyana, I resolved not to stay there for very long because I was afraid I'm going to be stuck. So right from the outset, I didn't want to stay. Did not want to experience the full full effect of the third dhyana bliss. Lúc tôi tu, tôi biết rồi vào tam thiền là sướng như sợ là tôi không muốn thấy cái sướng, lại sợ bị kẹt. So I was blessed enough not to be stuck there. I moved on very quickly. Yeah. Dạ, thưa thầy, Đức Phật trước khi ngài thành đạo á, thì ngài có học với một vị thầy mà có 15 thì ngài nhập tới tầng thiền thứ 8 rồi. Rồi sau ngài bỏ đi. Rồi ngài nói cái này không có đưa tới giải thoát. Thì thưa thầy giảng cái này khác với cái kia chỗ nào? Trình độ thấp hơn nhiều. Thấp hơn là trình độ thấp hơn cái trình độ kia nhiều. Dạ, mà tại sao Đức Phật phải bỏ đi rồi ngài phải tiếp tục con đường của ngài cho đến khi ngài nhập định 49 ngày rồi? Tại vì cái phi tưởng định nó vẫn chưa được giải thoát. Gọi là nó vẫn bị kẹt. Cái giải thoát đối với Phật là thoát được cái sanh tử, cái phi tưởng định là nó vẫn còn sanh tử, vẫn còn production, vẫn còn sanh, vẫn có sanh là sẽ bị diệt. Còn cái Phật pháp mình tu mình không có sanh, vô sanh. Nhớ những bài cầu pháp để liễu đạt vô thăng, liễu tốc chứng vô sanh. Mục tiêu mình tu là mình muốn vô sanh. Okay. The question he has is third dhyana. I explained it so far. He says that the Buddha was a teacher when he first left the home life, became a shrama. He would reach eighth samadhi, and he said he still hasn't ended suffering. Therefore, he moved on. He said that's right, because as long as even at the eighth level of samadhi, they still have production. They still have one thought that arises. I explained that later. Khi mà tới đó tôi sẽ giảng cái tư tưởng nào nó nhảy lên, nó còn nhảy lên. Okay. Cái chỗ này cái tư tưởng nhảy lên, tôi đang ngồi thiền, nó nhảy lên một cái mình lọt lên tới gặp đài lên. In third dhyana, the kind of thought that arises that makes you lose your samadhi, exit samadhi, is the thought of I'm sitting meditation. Một cái kẹt khác nhau. Yes? Any questions? Yes. But didn't you say that the third dhyana, the RD, has no thoughts? Coarse thoughts. No coarse thoughts. Still thoughts, but the coarse thoughts stop.
Okay? Những cái tư tưởng thô nó ngừng lại, tư tưởng mịn vẫn còn như thế. So you can sit there, even though you're in samadhi, you still have these finer thoughts. Mặc dù mình trong tam thiền, mình ngồi đó mình nhập định như vậy vẫn còn những tư tưởng nó rất mịn, nó vẫn dễ động như thế. Like what are an example of finer thoughts? I don't know. When you're there, you know what it is. It's coarse and fine. Eventually, you get to understand what it is. Yes. Master, you're saying that samadhi and dhyana are the same, like dhyana? The first four are called dhyana. Okay. The next four are called samadhi. Okay. But I simplify, call it 8 samadhi, 9 samadhis for the reason that I simplify it so that people don't need to know about dhyana. The Buddhists, the non-Buddhists, they can't care less. They just say, I just want to learn concentration. So we simplify it. We actually, the methodology is still the same. We just simplify the name. Yes. And they also include the heavens. Yeah. Hỏi tại sao tôi dạy tôi nói đủ định với bác định mà tôi cũng dạy về thiền. Tôi nói tại vì lúc mà tôi dạy tôi có nhiều người nghĩ người ta không muốn học về Phật pháp, ta muốn học về thiền rồi mình giảng dị hóa, mình nói mình dạy về bát cửu định hay về tứ thiền rồi tứ định rồi cửu định phức tạp quá, mình giảng dị hóa cho họ. Nhưng đều cái phương pháp người nó cũng chừng thôi. I should simplify them for the non-Buddhist sake. Yes, any other questions? There's a catch here in third dhyana. Arrogance. Ngạo. Cái kẹt của người tam thiền là ngạo. Okay? Because if you sit in third dhyana, you in dhyana for a long time, your samadhi duration becomes longer and longer, the more blissful it gets for you. Okay? It's better than anything else in this world. Okay? And you think you have it all. Ngồi ở trong cái tam thiền càng lâu chừng nào thì càng nhập định, càng ngày càng lâu thì càng cái khói lạc nó sướng quá, càng dễ ngạo, mình tưởng cái gì mình không có gì hơn nữa, không có gì sướng hơn bằng ăn uống cũng sướng hơn bằng, ngủ cũng sướng hơn bằng, học trò cũng sướng hơn bằng, người ta phun hiếp mình, người ta tôn sùng mình cũng sướng hơn bằng, thành ra mình tội dễ bị ngạo. That's it. That's the tops. You have the best there is. Far better than heavenly pleasures, the heavenly demons' pleasures. Hay cái tụi thiên ma, cái khoái lạc tụi thiên ma thua mình xa. Okay? So you become arrogant, and that's what happens to a lot of monks and nuns. Vì vậy, những người tăng đi kẹt rất là nhiều. It's not easy to get to third, because most people don't know how to get to third. But once they're there, they're stuck big time. Cái tôi mà những người mà luyện võ tới từ vị thiền tam thiền thật là dễ, tây thi cấp vậy, tới một cái rồi vào đó là dễ kẹt dễ sợ. Không phải riêng bên mấy tăng ni không, mà những người từ tam ăn ngoài đạo nó bị kẹt đầy. I can tell you, for example, I saw a guy who is the Grand Master of ninjutsu. Okay, tôi quay thấy những người gọi là đại trưởng môn của cái tụi ninjutsu đó, cái tụi bên Nhật nó có loại võ mà nó ấm toán người ta đó. You know what level is that? The Grand Master, the only Grand Master of ninjutsu, of a ninja, of the ninja trade, not ninjutsu, yeah, ninjutsu, yeah. Second dhyana.
nhị thiền thôi, không dễ đâu nha. Mấy tụi luyện võ nó tới nhị thiền nó kẹt, tam thiền nó kẹt. I have yet to see anyone reaching fourth using martial arts. Mấy người luyện võ chưa thấy ai là đạt được tứ thiền, cao lắm là tam thiền. Thì cái tam thiền, tại vì cái tam thiền khó thoát vậy sao? Dễ kẹt một cái khó, không thể được. Okay. One manifestation of that is that they feel they no longer need a teacher. Kẹt họ chỗ này nó lòi ra cái tướng của kẹt họ như vậy, họ nghĩ là họ không cần thầy. They think they understand everything. Tưởng họ cái gì họ không biết hết rồi. They pick up a book, they read a book, read a sutra, they listen to another person explain the sutra and say, hey, you just saying books. You're not understanding it any more than I do. Họ nghe quay đọc kinh, nghe người thầy giảng kinh, người khác giảng kinh, ủa, không nghe xong đâu hiểu rõ gì hơn tôi đâu. Okay? Why is that? Because all the monks and nuns are stuck in third dhyana. Tại sao mấy thầy có được kẹt ở tam thiền? Cao lắm là kẹt tam thiền. You see the problem? It reinforces itself. They're there, they experience all this bliss, they think they understand everything, they listen to someone else who just double check their knowledge, they find out it's not, they're offering no better insights being offered to them. It reinforces their arrogance. What do they call themselves? Some of them call themselves as unsurpassed teacher. Kinh Hải. See? Mấy cái định nha, học kèm sang nó lòi ra như vậy, nó dạy như cái tụi ngoài đào, nó như cái mụ Thanh Hải, tôi nó mụ cái gì cẩn thận á, nó mụ nó tới nó quýnh đó nha. Nó gọi nó là vô thượng sư, tụi nó là nó kèm. Ok? Đừng giỡn tụi nó giỡn kèm đều cái thần long một phát nó giữ, bây giờ nó thấp nhưng đều cái tụi nó từ về cảnh tụi nó giữ, đừng chọc cho nó. I make fun of them because maybe low level, that woman's low level, but her protectors have pretty good kung fu. You don't want to mess around with these folks; they can get pretty nasty. Questions? Thắc mắc gì không? So the first and second dhyanas also have some degree of bliss as well, just lesser degree. Yes. It gets more intense. It gets to be its most intense in the third dhyana. The worldly pleasures are at its max in third dhyana. Cái dục, cái khoái lạc, cái dục lạc đó, cái lạc đó trong cái cõi tam thiền cao nhất trong cái tam giới này. Yes. If a lot of people are stuck in the second and third dhyana, how do you help people to break away from it? It's because they choose to be stuck. Ok, nhị thiền, tam thiền giúp sao vậy? Nó đâu giúp được, tại họ muốn, họ đâu có cầu cứu đâu. Just like the third dhyana, he says, I know as much as you do. What does it tell you? Doesn't know how to cultivate. Chẳng người mà tam thiền hẳn nhìn mình nó một ông tu bằng nhau, cô tu bằng nhau. Có nghĩa là gì? Đâu biết tu đấy. What did I teach you this morning? Stay on track. Seek a teacher. Seek a teacher. That's why I'm planting all these seeds for you not to be stuck. Buổi sáng tôi dạy gì nữa? Kính thầy.
tới cái thằng tam thiền một cái không bị kẹt gì nữa, bởi vì kinh thầy nữa. Okay? You keep on seeking for a teacher. You don't say, oh, I know what you do. No one can teach me. Oh, I'm not so big, man. And then they sit there like all these Chan teachers. Oh, no one can teach me, so I look at the sutras and I come up with a new way to teach Chan, new way to cultivate Chan. Để mấy ông này nhìn bây giờ không ai dạy này nữa, mà có những cái thắc mắc không hoài được hết. Ok, mình hòa thượng mình đại tăng rồi, mình đại ni rồi, hả? Mình sư bà rồi. Bây giờ mình hỏi ai được, mình nghiên cứu kinh cái nguồn nữa. Mình hiểu, mình chế được phương pháp mới để mình dạy thiền, để mình luyện thiền. You think a third dhyana person can come up with something, chan, meditation practice that hasn't been thought of before? And that's what they've been doing. Dốt cho đó, tại vì một cái người tam thiền ngồi đó ngồi nghiên cứu kinh điển rồi mà chế ra những phương pháp luyện mới. Quý vị nghĩ chứ qua, mới cái tam thiền, cái kiếu hệ đâu mà chế ra phương pháp để mình luyện thiền. Thiền chưa hiểu nữa, học trò kẹt cửa chưa nổi nữa, mà đòi chế phương pháp luyện thiền mới. Arrogance. They don't realize it's arrogance. Thì kẹt nó thành cái ngạo nó ngầm như vậy, mình không hiểu. So Mahayana, what's the antidote? Seek a good knowing advisor. Bên Đại Thừa thì nó rõ vậy sao là cái phương pháp mà ngừa cái bị kẹt đó là đi kiếm tiền tri thức. Do not sit there and say, hey, what do you say? Breath contemplation, breath counting method. What is it? What's yours? I say, you explain it. Hey, that's exactly what I've been hearing all this time. You and I know just as much. Như ngồi nói là thầy có phương pháp quán sầu túc, quán hơi thở. Phương pháp thầy sao? Diễn tả phương pháp. Phương pháp này đâu có khác gì phương pháp tôi biết trước giờ mấy thầy mấy cô giảng bây giờ. Thế thầy tôi bằng nhau. See? It's just seeking the wrong information. You're seeking what you know, not seeking what you don't know. Tìm cái mình biết, phải tìm cái mình không biết. Mình không hiểu, phải tìm cái mình kẹt, cái tìm mình phải hỏi mình nó kẹt chỗ nào, chứ hỏi mình biết thêm mình làm cái gì. What's the point of knowing more and knowing the Dharma and knowing the methodology? The point is that all these methods, những cái phương pháp này, là những toàn phương tiện, quán sổ túc, niệm Phật, tham thoại đầu, toàn phương tiện, they're all expedient. Whether it's Buddha recitation, or mantra recitation, or the Huato, okay, all those are expedients. Hiểu không? Phương pháp, phương tiện. Ông thầy nói nè, quán sổ túc đi, về quán sổ túc, xong tuần ra này, như sao? Phải hiểu như vậy mới tu được. Còn nói quán sổ túc, quán 20 năm rồi thì đi tới đâu? Tụng chú đi, niệm chú đi 20 năm rồi thì đi tới đâu? 20 năm kìa, tu 20 năm rồi. Quán hơi thở. Okay? Questions? Is that the only danger to be aware of? It's a big one. I know it's a big one. Because I've seen, in San Jose, I've seen quite a few 30 dhyas. Like that guy who bought the screen for us. Tôi nói là cái kẹt mà ngạo nó lớn lắm, nó khó gỡ lắm, tại vì mấy thầy nó cô kẹt hết. Okay? Mà nhất là cái tuổi San Jose tôi đi tôi gặp có nhiều người tam thiền cái nơi rồi, ngồi tới nói ông này ông nói ông dạy thiền được, tới học thiền, tới coi tụi thầy dạy được gì mới. So they all have the same attitude. They said, this guy
claims to be a Chan instructor. He claims to have taught people to reach eighth dhyana and so on. Okay, so what does he know that I don't already know? That's the attitude. Tới mà gặp thầy mà thầy có gì dạy mới hơn thì tôi biết mà tôi chưa biết. Nó sao không dạy nữa? Tôi không biết cái gì mà quý vị không biết đó. If that's the kind of question they ask me, my answer is that I know nothing more than you do. In terms of methodologies. Because that's what they're seeking. To a Chan teacher, what does it matter? You counting your breath, or you reciting a mantra, or you do the Huato, you reciting the Buddha's name. You know, if you understand Chan, it doesn't matter what you do. Tại một khi quý vị hiểu thiền rồi á, đâu quan trọng muốn quán hơi thở là muốn niệm chú là muốn hay muốn ham vào đầu, nó không khác nhau gì hết. If you understand Chan, so all these smart Alex come around saying, teach me a new method, teach me a new stuff. If that's what they want, they ain't got nothing from it. Bởi năm rồi đi là giúp là chơi cho vui thôi, trồng duyên, trồng nhân, chứ còn nếu cái tâm tới mà gọi là cầu phương pháp mới, cầu gì mới đâu vậy được. They're not receiving, they're not absorbing. They only want to thicken the dictionary. Chỉ muốn thêm cái từ điển cho nó dài, chứ đâu có chữa bệnh, đâu có hiểu cách để gỡ cái kẹt của mình. Okay? So what happens is that you feed them, give them one more methodology. Guess what? The arrogance even gets bigger. Next time around, he's going to ask the next month, say, what else do you know about Chan? And he goes to his list and says, oh, I have 225 different methodologies of doing Chan. Yeah, nothing new here today. So they walk away. Again, they know everything already. Anh gặp người thầy khác, cô có gì phương pháp khác dạy tôi có thử ra. Nói xong, tôi có mấy trăm phương pháp khác nhau, không có gì mới, tôi bỏ đi. Seeking wrong stuff. Okay? Questions? Okay. Hết giờ. Okay. Time is up. 3:30, 3:45 rồi. The next one is the fourth dhyana. Cái phần sau là cái phần của tứ thiền. Thì bữa khác vậy. Any other final question? Ai có những cái thắc mắc gì nữa không? You see, Flavia, all these years until today, I let all these guys walk away and say they know as much as I do. Rồi, dạy đệ tử 4 năm nó coi chừng nào là chừng nào, nó biết chừng nào nó nghĩ nó bằng mình là thì để cho nó đi. Yes. So, you mentioned about getting into first dhyana besides doing this sitting and practice is doing good. Yeah. Second dhyana, besides your meditation practice, and you are, I'm talking about how do you jump from one dhyana to the next? It gets more complicated because you have no ways of dealing with heavily demons attacks. You cannot handle them. You cannot shield them. So what has been happening is that if I allow you to go out and teach, they naturally also receive protection from me as well. From me as well. Okay. So, because it simplifies, because if they attack your students, they come and ask you, then you come and ask me, then I have to reveal their dharma and give you an antidote for that. That's why they're not going to touch it either. Okay, that's what the lineage is important. Okay, that's where the dharma comes from is important. That's why when I teach Chan, I make it a point to tell people in a matter of professional courtesy to
to tell me where my Dharma comes from, because my Dharma comes from my Chinese teacher. Thì hỏi tôi là giờ từ sơ thiền tới nhị thiền là sao? Thì tại cái bài dạy học trò tôi nói là cái sơ thiền đến nhị thiền thì vẫn còn cái kẹt ở chỗ là tụ thiên ma cho nó quýnh thì bà chưa có pháp để mà gỡ. Nhưng tôi nói tại vì tôi cho phép bà đi dạy thiền, thật ra tụi nó không có tới quýnh học trò bà đâu. Tại tới quýnh học trò bà bị kẹt thì hỏi bà phải tới hỏi tôi về phải gỡ cho họ thì nó lộ ra cái pháp của tụi thiên ma, là nó không tới phá mình đâu. Okay. Thành ra lúc tôi nói là khi mà tôi dạy thiền, tôi lúc nào tôi cẩn thận, tôi nói rõ ràng cái pháp tôi nguồn gốc của pháp tôi từ đâu, là pháp tôi pháp học từ ngày tiến hóa ra. Đó là mình lịch sử mình nói thôi, người ta không hiểu chuyện người ta. Ok. Mình đi Việt Nam mình có cái phần là mình ăn trái thì nhớ kẻ trồng cây, mình biết cái gốc của mình. Ok. Người ta muốn hiểu sao hiểu. Okay. Any other questions? So basically what you ought to do is resolve your mind by trying to help people reach first dhyana, and beyond that you have to refer them to because from first to second it's serious business now. Okay? Don't get involved in that yet because it's a little bit beyond the realm. First dhyana is such a big deal. If you teach to help people reach first dhyana, which you can, you are creating tremendous blessings. Remember what kind of blessings that go to break through to this dhyana realm spatially? It's a lot of blessings that they need, and then you are helping them generate as well every time they go in. So it's a really wonderful opportunity for us to create blessings for ourselves. So it works both ways. They benefit and we benefit as well. That's how we increase our blessings, helping others. Okay? Ai thắc mắc gì nữa không? Nếu không thắc mắc thì tuần sau mình tiếp tục cái phần. So if you have no questions, the following week we go into the fourth dhyana. Even though you may find some references to those dhyana, the samadhi levels, it's not going to be as detailed in the way I feel like talking about it, depending on the kind of questions I get. Okay? Thắc mắc gì nữa không? Yes. Good question. Tuần sau gặp ở đây không? Okay. I'm thinking maybe starting in Bosa in a couple of weeks.คือchắc là 2 tuần bắt đầu đem pháp tới Bosa. So what it means is that following week we should meet here because I'm lazy. I don't want too much pressure. And cái tuần sau mình sẽ họp ở đây thứ Bảy. Tuần sau nữa chắc mình sẽ đổi vào Chủ nhật. Tức là Chủ nhật, tuần sau thứ Bảy, tuần sau nữa, tức là giữa tháng 3 này là mình sẽ họp ở đây, gặp ở đây ngày Chủ nhật, cũng giống như buổi sáng luyện Phật, buổi chiều giảng kinh. Okay, so that Saturdays I can go to Bosa and start teaching Vietnamese. Để tôi có thể thứ Bảy tới Bosa. Will you be teaching in the Lotus-Cycling Temple the same thing here, or is it different series? Okay. Tới đó thì sao? There, the morning is going to be the same. The morning will be Buddha, reciting the Buddha's name, and the afternoon will be different. The afternoon will be Medicine Master Sutra on Saturday, and Earth Store Sutra on Sunday. Thì tới đó buổi sáng thì giống như đây, là tùy cái căn cơ mọi người sẽ giảng pháp, nó muốn luyện tới đâu thì luyện tới đó, ok, giảng tới đó. Còn buổi chiều thì thứ Bảy sẽ giảng kinh Dược Sư, chiều Chủ nhật thì giảng kinh Địa Tạng. The reason being I want to transmit the Medicine Master Sutra Dharma to the Vietnamese.
I'm not happy with their dharma. It's much better. They should get more. In Việt Nam pháp dịch sư yếu, tôi muốn kinh nghiệm tôi truyền pháp đó, nó luôn nó tới để cho người Việt Nam hiểu. It's far inferior to the Chinese, full of Kamsa. Yes. Are you going to do Chan both mornings on Saturday and Sunday? Yes. And then one, the medicine master, the one in the other. Thành buổi sáng là luyện công, thành ra ai muốn tới luyện chỗ nào. So it's up to you. You have 4 choices. You can do the Chan and the Pure Land in the mornings, both days you like, and then you can pick and choose in the afternoon. Okay. I will probably finalize the announcement within a few days. Within this week, I will announce so that people will be able to let their friends in. So, anyone have an idea of who wants to go to the Bolsa or wants to stay here? Saturday or Sunday? Before that, what is your target audience down in Bolsa? Is it for older people? Is it for younger people, English more speaking, or what is your Same exact thing with bilingual, Vietnamese and English. It's the Dharma I'm trying to teach. You're going to do it just like you're doing now, both places. Yeah, just the same as, depending on wherever level you are, I teach accordingly. Cái trình độ đó sao? Tùy người ta tu trình độ nào tôi dạy. And we can come to both days, right? You can come to both days. Chẳng hạn như tôi nói là trong này là bây giờ cái tờ giấy tôi không nói nữa, tại vì bây giờ tôi phải giấu lại. Rồi đụng độ mấy ông cán bộ mệt đó. So the flyer is will not even mention the 9th level of samadhis. Okay. So, but it depends on your level. Whatever your level, I teach accordingly. Không nói là cố định nữa, tại vì giấu rồi tại vì cố định cái định thứ 9 là cái định của A La Hán. Muốn học thì tôi dạy, muốn luyện tôi dạy. So that's my goal is to make available the provide the help to reach 9th level of samadhi, because I get tired training 8. It's boring. Tại vì bác mình bây giờ tụi nó nhiều quá, bây giờ chán, mình làm gì vui. Okay. Yeah. Thầy nói thứ 7 này là thứ 7 tuần tới này, ở đây hay là ở Bolsa? Ở đây. Dạ. Thứ 7 tuần sau nữa, 2 tuần nữa mới ở Bolsa. Is that clear? Cái nội trong tuần này. Nếu ai cần email, if you have emails, we will, that's how we send the announcement out, right? Okay. So the email we simply announcement we simply say that come and practice Chan and Pure Land, because this is the first time Chan and Pure Land is being taught. Đây là lần đầu tiên mà thiền tịnh song tu đúng không? Được luyện đúng không? Thành ra mình nói như là mình khoe quá đời rồi, thành cần phải khoe cửu định làm gì nữa. And therefore I decided, since it's the first time there is a parallel practice of pure and Chan practice, I'm hiding the 9th level of samadhi, so that I don't want to draw too much attention. The more people come, the more work it is. So. Yes. Any questions? So anyone? Can I have an idea who wants to come to which session now? Is it Saturday Medicine Master or Sunday Earth Store Sutra? Because morning is the same. Cho tôi biết là ai muốn tới cái dược sư buổi thứ 7 hay là Địa Tạng Chủ nhật. Anyone? Dược sư, medicine. As in Bolsa now, not here. Bên Bolsa nha. Bolsa? I'll go to here too. Okay, sorry. Again, what about Địa Tạng Earth Store? Earth Store is here. What time do you start on Sundays here? 9 to 11, just the same. No, what is 1 to 3. Buổi chiều 1 I tới have to 2. drive real fast.
Okay, now I have a suggestion. Bà nói là buổi sáng bà tới chùa bà làm việc. I have a suggestion. What you're doing at the temple is basically blessings. Okay? Yeah. I would take that as lower precedence. Okay? Because you are better off, much better investing of time instead of doing blessings, doing the chant session or healing session or the sutra session. It's much better off, way far better. Okay, because it gives you the kind of kung fu training, the kind of wisdom training you cannot find anywhere else. Tôi nói tôi khuyên bà làm công quả ở chùa Long Beach buổi sáng bà nấu ăn người ta, tôi khuyên nói là thay vì là cái đó là tạo phước, làm công quả đó thì hiện bây giờ cái cơ hội là được luyện thiền định song tu, tu nghiên cứu kinh sách đại thừa thì cái cơ hội nó hiếm, có thể đi được chứ đừng để cái công quả mà cản trở việc tu hành. That's why I would say temporarily. Because in the winter retreat you can go back and do those things. Because tôi nói sau khi tôi nhập thất trong mùa đông thì đi làm công quả đâu. Because the training is not going to be there forever. Because who knows, maybe next year someone decides to buy me a temple in Malaysia. I might have to go to Malaysia. You can't do that till I'm free. And I'm not free yet, so you can't quit us either. Okay? The reason being that the Dharma arises from condition. Tôi nói là vì lý do là vì cái pháp được truyền tại những cái nhân duyên được truyền. Okay? Tại cái mỗi năm, cứ 4 năm rồi tôi dạy tụi nó tới Bát Định rồi, tới nó kẹp đống cái mình ngồi mình suy nghĩ. Có người nói Bát Định thì dễ rồi chứ bây giờ cái trình độ tiếp theo không phải là dễ. Tôi gãi đầu nữa. Đúng. So I was challenged. I said, I was told that 8th level samadhi, you made it. So now they're going to pile up like a pile up on the freeway. What the next step is not easy. I agree. I thought about it, and I took me 2 years to figure out how to do that. So now I'm done that. I get bored again. Giờ tôi nghĩ phương pháp là để mà gỡ cái kẹp của cái tụi Bát Định rồi thì thả 2 đứa Bát Định cho nó văng rồi thì bây giờ thì kiếm cái trò chơi mới nữa. I need new stuff, and all dharmas only arise from conditions. That is, I cannot teach you unless there's a need in you. Tại vì tôi cái pháp mà tôi bày ra là cái pháp để giúp đỡ cái vị, nhưng phải giúp đỡ cho tôi. Cái vị không kẹt tôi giúp đỡ được. Không kẹt cần đỡ tôi làm cái gì? Không, cái biết hết là cần học làm gì, cần tu làm gì. Unless you have a need, there's no need for my dharma. I have nothing to teach you. I only teach you enough to unstuck yourself. Right? Is that why you always say we need to seek a teacher? We have to create the conditions too. Yes. If you don't seek the teaching around you, it ain't going to be given to you. You may be there around. Tại ông nói vì vậy tại sao vì vậy mà tôi mới dạy người ta hoài là phải đi kiếm thầy như vậy. Because you did the wrong thing with Master Not around. Tại vì ông này ông theo sư phụ tôi tiến hóa tôi là mấy chục năm trật rồi. Okay? You weren't seeking for yourself to be unstuck. You were creating blessings. That's it. So that's all you got. You missed the boat. Thành cái ông này ông theo thầy tôi là ông tới ông trồng công quả thôi. Just, ông giúp đỡ người tu sĩ, ông giúp đỡ chùa này nọ thôi, ông trồng phước thôi. Chẳng ông truy cầu trật. Okay? Thành ra khi ông vi hóa đi rồi thì ông này ông phước ông đóng rồi thì ông biết xài phước. So you have a lot of blessings, but don't know where to apply those blessings towards. Phước mà không biết xài nữa. Can Yes. you
it's better to recite Amitabha. Đề nghị là sáng thứ bảy mình tụng Dược Sư. It's the same. When you cite one Buddha's name, it's all Buddhas. Tại vì khi mình niệm Phật một cái danh hiệu vị Phật là niệm hết tất cả danh hiệu, là niệm hết danh hiệu rồi hết tất cả vị Phật. Okay, so it's the same. If you recite Amitabha as Buddha's name, the same as reciting Medicine Master Buddha, the same reciting as one year and all of those things. It's all the same. But for all practical purposes, it's recommended you recite Amitabha's name for the sake of only one Buddha's name. Cái điều mình dạy ngài A Di Đà, danh hiệu ngài A Di Đà, tại mình muốn dạy một người thôi chứ cái dạy gì cái chuyện khác nữa. Besides, we lean on Amitabha's power to pull us to his Pure Land. Tại mình muốn dựa vào cái sức mạnh của ngài A Di Đà để kéo mình về phương thức này. That particular name there is function. One is the most important function is to pull you to the Pure Land. Tại cái danh hiệu ngài A Di Đà, cái công dụng lớn một công dụng lớn nhất của cái danh hiệu A Di Đà là để kéo mình về phương thức này. Cái dùng như vậy. Whereas Medicine Master's function is different. Như cái danh hiệu này Dược Sư thì cái dùng nó khác. For example, Medicine Master's name is used towards quelling disasters, avoiding calamities. Như tụng danh hiệu ngài Dược Sư thì tránh nạn được. Cái dùng như vậy. Phải biết dùng thuốc cho đúng bệnh. You have to apply the medicine, the proper medicine to the disease, to the sickness, to the illness. Right? But in terms of Pure Land, it's the same. Whether we practice Medicine Master, so even the Medicine Master Sutra is actually the Pure Land Dharma. Thành ra mặc dù mình tu, mình niệm Phật khác nhau, nhưng đều thiệt ra những danh hiệu Phật đều là tịnh độ hết. Ngay cái pháp Dược Sư cũng là pháp tịnh độ luôn. Okay. Questions? No? Okay, let's do a transference and I'll let you go. Ngồi hướng công đức. Vietnamese on the right hand side. Tiếng Việt. Nguyện đem công nhân này, ta nghiên và bình độ, hương báo từ trong lòng, ta đi tam độ độ, Thank you. Cảm ơn quý vị đã đến.